Ăn nướng thì phải dùng loại kim chi gì bây giờ nhỉ? 김치에 대해 모른다니. 대장장 내가 나서서 가르쳐줘야겠고. Korean 몰라요. Thế để nói tiếng Việt nha bà già. Đi theo Giang. Wow, nhiều đồ ăn này á. Ui thịt nướng này, có ba chỉ này, đây có lõi vai này, đây cũng có ba chỉ heo nữa này. Ui nhưng mà sao nhiều kim chi thế? Ôi Linh tưởng là chỉ có ít loại thôi, Linh mới ăn cái này thôi này. Linh biết không? Theo bảo tàng về kim chi ở Seoul có khoảng 187 loại kim chi được phân chia bởi thành phần chính hoặc cách muối. Kim chi củ cải, kim chi cải thảo, kim chi dưa chuột, kim chi hẹ, kim chi hành, kim chi lá vừng. 1, 2, 3, 4, 5, 6 loại kim chi. Giang cứ chỉ cho Linh 6 loại kim chi này được rồi. Cái nào ăn với nướng ngon là được rồi. Thôi được rồi, thì Giang chỉ cho Linh cách ăn nướng với cả kim chi nhá. Ok nha, bây giờ mình ăn nha. Mình sẽ có một cái gọi là sam. Sam. Sam thì nghĩa là bọc hoặc là gói. Nhưng mà ý nghĩa của nó là Linh sẽ có một cái gọi là cái salad. Đó, thật là tươi ngon. Sau đấy là mình sẽ bọc thêm những cái nguyên liệu khác này, ví dụ như là lá mè này, hay là tỏi này, hay là ớt này. Sau đấy Linh nướng thịt xong thì Linh cắt Linh cho vào bất kỳ loại thịt nào. Sau đấy Linh có thể cho thêm kim chi. Ok, được nha. Nhưng mà thôi Linh sợ béo lắm, mình không vết dầu đó, đợi cái mỡ này nó chảy ra cũng không? được, đúng rồi, Linh rất là thông minh. Chúng ta sẽ nướng một nướng cái thịt mỡ trước. Ok. Đúng rồi. Ui, nó Xong kêu rồi rồi này. ăn. Đúng rồi. Nó kêu, nó sôi, nó kêu, Nó xèo xèo. nó xèo xèo, ok, nó xèo xèo. Linh đã uống soju, loại rượu truyền thống Hàn Quốc bao giờ chưa? Linh uống soju rồi. Linh còn uống soju với cả bia, người ta gọi là somek à? Đúng rồi, somek. Tỷ lệ và Linh uống là bao nhiêu? Hình như là lần đấy là Linh uống là 4 bia 1 rượu rồi mà. Thế à? Giang thì hay uống theo là 2 bia 1 rượu. Sao lần không ạ? Ui trông ngon nhỉ? Ui dồi ôi, thịt nhảy. Đầu tiên chúng ta sẽ có một cái salad. Salad. Ok. Sau đấy là có thể hơi to hơn một xíu Linh ạ. To cho nó hơn. dễ. Đây, quá to luôn. Ok, cảm ơn Linh. Tiếp theo là một cái lá mè hoặc hay gọi là lá vừng á. Vâng. Bây giờ mình ăn với lòng hay là mình ăn với thịt trước nhỉ? Thịt có vẻ chưa chín đúng không? Thì mình thử làm miếng lòng trước nhá. Ok, cho 2 miếng luôn này. Sau đó thì nếu mà Linh thích ăn tỏi thì mình có thể thêm tỏi hoặc là mình thêm ớt xanh. Nhưng mà ớt xanh cay lắm. Ớt xanh cay à? Linh mình thấy hơi cay à? Giang thì không cay. Giang có thêm một ít giá đã này. Kim chi thì Linh có vẻ thân thuộc với kim chi cải thảo đúng không? Thảo đi. Hay ham cái này à? Ham này. Ok. Đó, chúng ta bây giờ chỉ việc cuốn vào thôi. Anh để Linh này. Có chấm không? Linh có thể chấm sốt sâm trang hoặc là chấm sốt tương đậu này này. Đây mình có 2 loại sốt, Ok mình nhá. chấm sốt sâm trang chứ nhá. Ôi Giang cẩn thận áo này. Ok. Thử này. Nhìn sao? Miếng to quá. Miếng hơi to đúng không? Người Hàn thì Giang thấy là thường họ cuốn sam khá là to. Nhưng mà miếng sau Linh có thể tự cuốn thì có thể cuốn nhỏ hơn. Đúng rồi, kim chi cải thảo này. Ăn quen. Hộp ghê à. Kim chi cải thảo là kim chi phổ biến nhất của Hàn Quốc. Ui, cái kim chi cải thảo này nhá, Linh còn tự làm cơ. Bất ngờ nha. Nhưng mà Linh làm bằng sốt có sẵn, xong rồi Linh trộn lên là xong. Linh biết không? Làm theo cách truyền thống, kim chi được muối từ cải thảo được ướp muối và rửa sạch, sau đó được phủ hỗn hợp sốt có ớt bột Hàn Quốc, hành tây, tỏi, gừng, hành lá, nước mắm hoặc mắm tép, tôm hoặc hàu và hẹ. Sau đó đã được đựng trong thùng chứa để lên men và bảo quản. Như vậy thì có thể giữ được trong nhiều ngày hoặc thậm chí là trong nhiều tháng để trong tủ lạnh đấy. Lúc nãy ăn với lòng, chắc là để thử miếng thịt nướng này, để thử lại một lần nữa để chấm điểm. Nhờ Linh cắt nha. Đúng rồi. Salad tiếng Hàn là gì ạ? Salad này gọi là 상추. Một 상추. Một 캣닙. 깻잎. Ok. Đúng rồi. Xong rồi đến gì nhỉ? Linh có thể ăn với 마늘 gọi là tỏi. 마늘. Ủa miếng này to cay đấy. Giang thấy tỏi của Hàn Quốc thì cũng cay. Giá là gì ạ? Giá là 콩나물. 물. Ok. Kim chi cải thảo này. Nhưng mà Linh muốn đẫm cái sốt này vào để lát nữa Linh không phải chấm nữa. Đúng rồi. Này Linh nghĩ là kiểu mình nên kiểu chấm luôn thịt ấy. Thì lúc kiểu không phải chấm ở rau thì nó đỡ bị rớt hơn ấy. Đúng rồi. Đấy là một cách rất là thông minh. Tuyệt vời không?
có thể Xuất sắc luôn. Rồi nhá. Linh có thể cắn làm đôi. Ok nhá. Linh thấy sao? Bây giờ chúng ta chốt một cái gọi là trên thang điểm 5 đi. Để xem độ hợp là bao nhiêu đi. Chắc là nói chung là vẫn cứ phải làm quen thuộc là số 1, 5 trên 5. Ồ. Hay ăn cái này quen rồi. Wow, Thấy ngon rất nhá. là cao, rất là cao. Ăn nốt nữa này. Đó. 감사합니다. Đúng không ạ? 감사합니다. Đúng rồi nha. 감사합니다. Ui ít thôi ạ. Dạ. 하나, 둘, 셋. comment. Đúng rồi. Đó. Loại kim chi thứ hai thì Giang nghĩ là nó tương tự với cái kim chi cải thảo này, bởi vì nó có cái nguyên liệu chính cũng là cải thảo luôn. Nhưng mà loại này đặc biệt cái là họ không sử dụng bột ớt Linh ạ. Thế nên là Linh có thể nhìn đây là nó rất là trắng. Nó gọi là nó gọi là 백김치. 백김치. Bạch nghĩa là gì? trắng. Bạch là bạch ở trong tiếng Hán Wow. á. Bạch Đúng rồi. kim chi. À, Việt Nam mình có cải muối ạ. đúng rồi, dưa muối, cải muối đó. Ồ. Giang thì thấy là ngoài cái nguyên liệu là nó là khác nhau thôi, thì còn cái cách làm của nó chắc là cũng khá là na ná đấy. Thế thì để ăn thử xem nhá. Linh có thể nhìn cái món này là cái món mà phục vụ với nước Linh ạ. Đây có thấy có duy nhất là loại này có nước ở trong luôn đấy. Đúng rồi. Đó, mình có thể thử món này. Nó thanh mát hơn ha. 어때요? Linh thấy sao? Ngọt ngọt. Thấy ngọt hơn là kim chi cải thảo luôn. Hấp dẫn quá nha mọi người ơi. Thế Linh chấm loại kim chi trắng này bao nhiêu điểm độ hợp với món nướng? Thế cũng hợp đấy. Chắc là cho 4 trên 5. Bây giờ đến loại gì nhỉ? Món tiếp theo mà Giang muốn giới thiệu cho Linh ấy, đó gọi là cái 총각 kim chi. Chung các kim chi. Nó là kim chi củ cải, ta cắt là 4 phần. Chúng ta không cắt nhỏ. Nhưng mà cái này to như này làm sao mà cuốn vào được? Không phải cắt nhỏ ra không? Cái này thì chúng ta sẽ ăn cầm bên ngoài và chúng ta cắn theo thôi. Linh có muốn biết một sự thật không? Là gì? Đây nha, để Giang sẽ cho Linh biết. Ở nhiều quốc gia châu Á, củ cải trắng còn được mệnh danh là tiểu linh sâm mùa đông. Vì ngày xưa vào mùa đông lạnh giá thì thực phẩm trở nên khan hiếm hơn, các gia đình hầu như đều có dự trữ củ cải để chế biến thành nhiều món ăn khác nhau. Đặc biệt hơn, khoa học đã chứng minh củ cải trắng cũng đồng thời là một trong những loại củ tốt nhất với các đặc tính đông y rất tốt cho sức khỏe như tiểu thực, kháng viêm, long đờm. Wow. Giờ mình ăn với cái sam thì mình cứ cầm mình ăn cùng thôi. Linh ăn thử trước rồi. Linh ăn thử trước đi. Rất là giòn đúng không? Này nhìn sao Linh thấy có cái vị gì như vị thuốc nhỉ? Thế à, bởi vì nó là tiểu nhân sâm đó. Giang thì Giang nghĩ cái vị này là vị đúng rồi. Thế à? Chắc là Linh cho ăn quen á. Thế thì chung các kim chi Linh chấm điểm bao nhiêu? Thế cứ thử cuộn với cứ thử ăn cùng với đồ nướng. Bây giờ cứ ăn với kia, ăn thịt không thôi này. Xong rồi là cắn thêm cái tiểu nhân sâm mùa đông rồi. Linh ăn thử em tiểu nhân sâm. Có bớt cái vị thuốc mà Linh vừa nói không? Đắng lắm. Ok. Thế thì Linh chấm bao nhiêu điểm cho chung các kim chi nhỉ? 2 trên 5. Món tiếp theo mà Giang muốn giới thiệu cho Linh ấy cũng là một món kim chi củ cải ấy. Món này là được cắt 1/4 đúng không? Nhưng mà món này chúng ta sẽ cắt hạt lựu. Cái này Linh cũng có thấy này, hay bán ở siêu thị. Đúng rồi, món này chỉ là món gọi là phổ biến thứ hai đấy, sau kim chi cải thảo. Thì món này gọi là katsugi. Katsugi. Món này thì cách làm gần như là giống với kim chi cải thảo. Nhưng mà đặc biệt thì cái món này ăn nó sẽ giòn và ngọt hơn, bởi vì là mình làm từ củ cải ấy. Nhưng mà kim chi củ cải ấy, thì thường người ta ra thấy là không hay ăn với món cuốn hay là món gọi là món gì món nướng như này đâu, và người ta hay ăn với món gì Linh biết không? Đó là món gọi là món 설렁탕. Món này gọi là một cái súp màu trắng, nó được ninh từ ức bò và xương bò. Cái món này thì cái đặc biệt của nó là nó rất là nhạt, nên là người ta có thể cho muối này, người ta có thể ăn với kim chi này, và đặc biệt là hay ăn cái kim chi củ cải. Ăn chui. Wow, thịt bò.
Ngon quá. Trông ngon nhỉ. Nè là lõi vai đấy. À quên đấy, mình phải ghé một bữa chứ. Nhưng tưởng cuốn nhở. củ cải. Chứng tỏ là cũng quen kim chi cải thảo đúng không? Đúng rồi. Quen nhất. Đây nha. Ăn nè. Nó ở giữa. Tức là nó là 3/5. Nghĩa là ăn nó cũng ok. Nhưng mà nó không có sắc. Giang thấy sao? Giang thì Giang đặc biệt ấn tượng với sự giòn của nó. Lúc nào cũng rất là giòn, tươi. Công nhận là rất giòn nhá. Giang ăn thịt đi. Ok Thịt nha. canh gác ở đây. Cảm ơn Linh. Cho xin một chút được không ạ? Ok nha. Nếu mà vị truyền thống ấy thì Linh chỉ uống khi mà mix được với bia hoặc là Yakult. Đúng rồi. Mọi người cũng hay mix với Yakult đấy. Đúng rồi, có rất là nhiều cách mix soju nha. Có thể mix với nước hoa quả nữa Linh ạ. Còn nếu mà uống không ấy thì Linh uống kiểu các cái vị ấy, kiểu nho hay mận các thứ thì nó ok hơn ấy, nó dễ uống hơn cái vị truyền thống mà uống một mình hơi gắt. Món kim chi thứ 5 mà Giang muốn giới thiệu cho Linh hôm nay để ăn cùng món nướng ấy là món kennip kim chi. Kennip á? Kennip là cái lá này mà. Đúng rồi, chính là vâng, cái gọi là lá mè đó. Đây đúng không? Đúng rồi, bởi vì là khi làm ấy thì chúng ta sẽ phải phết từng lớp gia vị vào mỗi mặt lá. Thế làm lâu rồi. Rất là lâu. Đó, và nó cũng rất là khó tách đó, bởi vì nó rất là dính Linh. Linh thử tách xem. Đúng rồi đó, đây thì Giang giúp Linh nha. Ok, đây. Đây. Ok. Liên quan đến cái này thì có một câu chuyện Linh có muốn nghe không? Kennip hay còn gọi là mạng xã hội Hàn Quốc có chủ đề bàn luận về món này. Kennip nồng chanh. Tình huống giả định khi mình dắt người yêu đi ăn cùng bạn thân và người yêu giúp bạn thân của mình tách là kennip thì bản thân mình là người chứng kiến việc đó, mình có nghĩ ghét hay không? Mình thấy ghét đó. Thực ra cái này cũng khá là gây tranh cãi ấy, bởi vì là nếu mà cái người bạn thân đó bạn ấy yêu cầu thì có thể là vẫn ghen à? Ok. Ăn thử nhá. Tất cả những gọi là idol hay là diễn viên nổi tiếng ấy cũng đều được fan đặt câu hỏi như vậy để xem là cái suy nghĩ của họ như thế nào, bởi vì là mỗi người lại có một cái suy nghĩ khác nhau ấy. Thế Giang ghen nào? Nếu mà là Giang thì Giang thấy khá là bình thường. Ok. Giang thì Giang thấy không có vấn đề gì cả. Thì chắc mỗi người một quan điểm ha. Đúng rồi, mỗi người một quan điểm đó. Ăn thử nào. Nha. Linh thấy ăn 2 lá kennip, thấy sao? Nó cũng giống như cái lá kennip. Nên là bản chất là ăn với thịt nướng vẫn hợp. Tuy nhiên là nó hơi mặn vì nó có tẩm ướp rồi. Thế nên là Linh nghĩ là nếu mà ăn cái lá này thì mình không cần chấm thêm sốt nữa. Linh chấm thêm sốt thì nó hơi mặn. Thì là chấm 4/5. 4/5 luôn. Mình ít green được không? Ít green là mình ăn hết sạch ấy. Linh à? Linh có biết hành à? Hành gì? Hành tây? Hành lá? Hành hả? Loại kim chi cuối cùng mà Giang muốn giới thiệu cho Linh. Loại này thì bởi vì hành thì mình cũng rất là quen thuộc rồi. Nhưng hôm nay mình có kim chi hành thì mình thử xem nhé. Hành ấy thì mình sẽ không ngâm được với muối Linh ạ. Thế nó có mặn không? Mình không ngâm được, nó vẫn mặn chứ, bởi vì mình vẫn có gia vị. Nếu mà ngâm với muối thì nó sẽ làm hành bị dai. Thế mình phải cắt ra hả? Linh có thể cắt. Bình thường Linh ăn phở ở Việt Nam Linh có ăn với hành không? Có. Người Việt Nam mình là có thể là có người rất là thích ăn hành, có người lại không ăn được hành. Ít. Đây. Rồi, thở nốt lại kim chi cuối nào. Ôi hôm nay mình ăn tận 6 loại kim chi rồi đấy. Nãy giờ không biết là Linh còn nhớ được điểm không? Ôi nãy giờ chấm cảm xúc lắm nha. Không cùng lắm thì mình sẽ mình hỏi lại cameraman. Ok. Lại cam. Ok. Công nghệ va à? Ăn thử nhá. Ok. Linh đã thấy cần phải đến cái vị hành chưa? Nó có còn hạt tí nào hăng không? Hay là nó có...
Nó không hăng nữa nha, Nó hơi hăng luôn hả? mà nó hơi dai dai. Đúng rồi. Cái kim chi này ấy là Giang mua là nó mới làm hôm nay thôi, mà rất là tươi ngon. Đó. À không, nhai đoạn cuối hơi hăng. À hơi hăng một xíu à. Thế có thể để đến ngày mai đó là Linh sẽ ăn thì ngon đó. Hoan hỉ cho 3,5. 3,5 thôi à? Thấp hơn Giang tưởng tượng. Tại vì tự nhiên đoạn cuối ý, thấy hơi hăng hăng lên, hơi cay cay. Vậy thì chúng ta đã thử được 6 loại kim chi rồi đây. Giang có ý này, hay là chúng ta sẽ đút lót cho cameraman cái miếng này để cameraman có thể check lại cam cho chúng ta một chút để biết điểm đúng không ạ? Hợp lý này, hợp lý ok, từ ok. nãy giờ cameraman. Mời cameraman nhé. Rồi, Ok. cameraman thấy ok không ạ? Ok ạ. Thế thì bây giờ ăn thì uống cái nhỉ? Bây giờ mời Mời cameraman nhé. gọi là nịnh hết lời để check hộ điểm số cái này. Tham đề. Ok, chúng ta cùng tổng kết lại nhá. Và vị trí đầu tiên gọi là quán quân hay gọi là hoa hậu đúng không ạ? Hoa hậu. Hoa hậu thì Hoa không... hậu trong làng kim chi. Và thực sự là không bất ngờ, đó chính là kim chi cải Thảo. thảo với số điểm 5/5. Tiếp ngay sau đó đó là hai á hậu, đúng rồi, đó là kim chi trắng và kim chi lá Này, đều được 4 điểm nha. Đúng rồi, 4/5. Tiếp ngay sau đó rất là sát sao thôi, đó là kim chi hành với số điểm 3,5. Ok, wow. Và tiếp theo thì sẽ là kim chi củ cải với số điểm là 3 điểm nha mọi người. 3/5. Và khá là tiếc Tiểu nhân sâm mùa đông. xếp với số điểm là 2 điểm. Xin lỗi tiểu nhân sâm mùa đông nhá, đừng buồn. Sẽ có rất nhiều người sẽ nhận ra được cái sự bổ béo và hấp dẫn của tiểu nhân sâm mùa đông mà, đúng không ạ? Có thể là nó chỉ là không hợp với món nướng thôi. Đúng rồi. Đúng không? Và mọi người ơi, đây thực ra chỉ là cái cảm quan cá nhân của Linh thôi. Và Linh nghĩ rằng mọi người có thể thử những loại kim chi này. Và có rất nhiều loại kim chi khác nữa. Thì mình có thể thử xem là cái cảm nhận cá nhân của mình là kim chi nào thì sẽ ăn ngon nhất này, hay là ăn hợp với món nướng nhất. Thì mọi người hãy comment cho Linh nhé. Thế thì bây giờ để kết thúc thì Giang có thể cho Linh một cái câu mà tôi đã ăn rất ngon miệng ở tiếng Hàn đúng không ạ? 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. 감사합니다. 감사합니다.